một thanh niên người Singapore có tên là Yuti đã có chia sẻ lên trang YouTube Short một cảnh phim vô cùng đáng sợ được anh ta vô tình quay lại khi đang đi trên một chuyến xe bus. Yuti cho biết lúc bấy giờ anh đang trên đường đến trường và vì muốn cho gia đình xem công viên mới của thị trấn, Yuti có dùng điện thoại quay lại. Nhưng khi anh ta chia sẻ cảnh phim lên cuộc trò chuyện nhóm gia đình, người chú của Yuti đã phát hiện ra một điều mà về sau cả gia đình anh đều kinh sợ mỗi khi xem lại cảnh phim này. Khi anh ta liếc camera điện thoại qua vỉa hè thì vô tình hình dáng gầy gò của một người đàn ông không có đầu lọt vào góc quay của Yuti. Hiện tại cảnh phim đáng sợ này vẫn còn trên trang cá nhân YouTube của anh ta và nó đang lan truyền rất nhanh. Nếu bạn muốn xem cảnh phim gốc, bạn hãy tìm đến trang kênh của Yuti để xem nhé. Một người đàn ông hiện đang sống và làm việc tại Mỹ có tên là Taylor đã có chia sẻ một câu chuyện đáng sợ và kèm theo đó là một cảnh quay vô cùng thuyết phục về ngôi nhà ma ám của bạn gái anh. Taylor cho biết người bạn gái anh sống một mình bên trong ngôi nhà đáng sợ này. Hàng đêm cô ấy thường nghe thấy những tiếng bước chân người vô cùng đáng sợ đi lại trong nhà, và nơi xảy ra hiện tượng đó thường xuyên nhắc chính là lầu trên. Vì muốn thầy bạn gái tìm hiểu sâu hơn điều gì đang xảy ra bên trong, nên vào một đêm khi bạn gái anh đã dọn ra, để lại Taylor một mình bên trong ngôi nhà, mục đích cho anh có thể dễ dàng bắt được những hiện tượng đáng sợ mà cô đã từng trải qua. Và khi gần đến nửa đêm, Taylor đã có được những trải nghiệm đáng sợ đó. Front camera is smashed, but I'm here at my girlfriend's house by myself. She always says it's haunted because it sounds like somebody is walking around upstairs. I've never heard it until now. I always say it's not haunted because the house is a little old. But it legit sounds like there's somebody upstairs. I will swing on a ghost, or if it's a person, I don't care. Who's up there? They're like at the top of the stairs. Come down these stairs and I will swing on you, I promise. Một điều rõ ràng là Taylor không hề tin ngôi nhà của bạn gái mình có ma. Anh ta đã cố giải thích theo chiều hướng khoa học, như là do kết cấu của ngôi nhà này đã quá cũ nên luôn có những âm thanh tiếng động như thế là chuyện bình thường. Nhưng khi anh ta nghe thấy những điều này, Taylor đã phải thay đổi thái độ. But it legit sounds like there's somebody upstairs. Who's up there? Oh my god, they're like at the top of the stairs. Ngay khi buông những lời thách thức, những tiếng chân chạy rõ mồn một tiến thẳng xuống Taylor, khiến anh loạng choạng như sắp ngã ra sàn. Come down these stairs and I will swing on you, I promise. Sự kiện ma quái xảy ra quá bất ngờ khiến anh ấy không nói nên lời. Anh ấy chỉ biết đứng im như bị chôn chân tại chỗ. Và cho dù Taylor có cứng đầu đến đâu thì sau sự kiện này, anh ta đã tin hơn ngôi nhà này có ma.
một phụ nữ người Mỹ có tên là Ariel, hiện đang sống cùng chồng bên trong một ngôi nhà mà cả hai vợ chồng cô đều tin là có ma. Bởi trước đó đã có những điều kỳ lạ xảy ra ở đây. Nào là đồ vật tự rơi rớt một cách khó hiểu, và những cánh cửa cũng tự mở ra một cách quái đản. Đặc biệt hơn, con chó Bingo của họ luôn có những phản ứng kỳ quặc. Nó luôn nhìn vào khoảng không và sủa như thế. Một ngày gần đây, trong khi hai vợ chồng Ariel đang thư giãn trên ghế sofa, thì một sự kiện không thể ngờ đã xảy ra với Bingo, khiến nó hoảng loạn phát điên lên như thế này. Lúc bấy giờ hai vợ chồng Ariel đang nằm thư giãn trên ghế, còn Bingo thì nằm dưới sàn. Bất ngờ con chó phóng như bay lên hai vợ chồng cô. Dĩ nhiên khi đó cả hai không biết đã có chuyện gì xảy ra với Bingo, cho đến khi họ kiểm tra lại cảnh quay từ camera an ninh. Vợ chồng Ariel đã vô cùng sốc khi nhìn thấy rõ ràng con chó dễ thương Bingo của họ đã bị tấn công, khiến cho nó đau đớn chạy loạn lên như thế. Sau những gì đã xảy ra, hai vợ chồng Ariel đều tin bên trong ngôi nhà này thật sự có ma. Bởi nếu không giải thích như thế, họ cũng không biết phải giải thích như thế nào về những sự kiện kỳ lạ này. Một người đàn ông ẩn danh người Mexico hiện đang sống tại Oaxaca đã có chia sẻ lên Internet một cảnh phim ma quái mà cá nhân anh rất cần một lời giải thích. Anh ta cho biết vào ngày 7 tháng 12 vừa qua đã có một sự kiện kỳ lạ xảy ra với một trong 3 con chó của anh. Trước đó, anh có lắp một camera an ninh để theo dõi chúng, nhưng anh không ngờ tầm khoảng hơn 4 giờ sáng, nó lại bắt được một sự việc khiến anh vô cùng lo lắng như thế này. Một lực vô hình nào đó đã kéo mạnh khiến cho cái chuồng chó kia lệch sang một bên, khiến cho con chó đang nằm bên trong hốt hoảng bỏ chạy ra khỏi chuồng. Người đàn ông nói sự kiện ma quái chỉ khiến con chó của anh chạy ra khỏi chuồng như một phản xạ tự nhiên, chứ nó không hề sợ. Vì khi chạy ra nó đã tìm kiếm xung quanh và gầm gừ, giống như nó biết và muốn xua đuổi cái thứ gì đó vậy. Sau đó mọi chuyện trở lại bình thường, và cho đến tận bây giờ những điều kỳ lạ đó không còn xảy ra với những con chó của anh nữa. Anh đoán rất có thể vì phản ứng dữ tợn của con chó này nên thứ vô hình kia đã biết sợ, không dám quấy phá chúng nữa. Тарзан, опор! А теперь ко мне. Ко мне, Тарзан. Ко мне, я говорю. Тарзан! Тарзан, я сказал, ко мне! Тарзан, ко мне! Что это? Тихо, тихо. Тихо. Боже мой, что это было?